Minh Hương rất là lâu đời đã xây dựng cả hơn 100 năm rồi anh chị. Rồi chúng ta sẽ đi theo con đường hẻm này trước mặt anh chị, đó là con đường Hoàng Sa. Bây giờ theo cái kênh Nhiêu Lập Thị Nghè thì có hai con đường Hoàng Sa, Trường Sa mà Sunny cũng đã từng lang thang rồi anh chị. Hướng này về Thị Nghè nè anh chị. Nếu đi thẳng đường này thì mình sẽ men ra cầu Thị Nghè, băng qua cầu Phan Văn Giảng, này là cầu Điện Biên Phủ, và chúng ta